Mời quý vị các bạn cùng đến với sới vật dân tộc truyền thống Hội làng thôn Nhân Lý, Tề Lỗ, Yên Lạc, Vĩnh Phúc 2025. Một số hình ảnh làm chậm cực kỳ bá đạo ở trận thi đấu này. Trận thi đấu vật nam nữ, trận thách đấu của người đẹp mập nhất Việt Nam Thanh Trúc và một trai làng Nhân Lý. Sới vật nằm ngay bên đình làng thôn Nhân Lý, gọi là đền làng thôn Nhân Lý. Và mời quý vị và các bạn cùng hướng lên thảm đấu sới vật thôn Nhân Lý 2025 để theo dõi trận thi đấu siêu kinh điển người đẹp Thanh Trúc, đai vàng và trai làng Nhân Lý. Ông Đô bà Đô của chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Xe đài là một nghi lễ không thể thiếu trong thi đấu vật dân tộc. Có thể nói là Đô Thanh Trúc của chúng ta không những là kiện tướng, thậm chí còn là đại kiện tướng anh em ạ. Điều khiển trận đấu này cũng là một huyền thoại trong làng vật dân tộc của Vĩnh Phúc, trọng tài Lộc. Như vậy trận đấu bắt đầu. Đây có lẽ là trận đấu siêu kinh điển, trận đấu chưa từng diễn ra trên các mặt sân sới vật hội làng. Trong năm 2025 này tại sới vật dân tộc làng Triều Khúc, Thanh Trì, Hà Nội thì Đô Thanh Trúc của chúng ta đã gặp Đô Gia Kha của Belarus. Một trận đấu có thể nói là siêu kinh điển. Và trận đấu với trai làng có lẽ đây là một trận đấu thứ hai sau trận siêu kinh điển giữa Thanh Trúc và Gia Kha. Như vậy là một pha thiết đầu công rất mạnh của Đô Đạt, trai làng Nhân Lý. Liệu trai làng Nhân Lý Đô Đạt có thể dùng những đòn gì để có thể chế ngự được người đẹp trong mộng Thanh Trúc? Giới thiệu một chút về kiện tướng Jiu-Jitsu Thanh Trúc. Thanh Trúc của chúng ta không phải là một đồ vật thực dụng. Thanh Trúc đang tập luyện và thi đấu ở môn Jiu-Jitsu, và hiện tại Thanh Trúc đang là kiện tướng và thuộc biên chế đội tuyển Jiu-Jitsu quốc gia ở hạng 130 kg. Thanh Trúc đã giành rất nhiều huy chương vàng quốc gia ở hạng 130 kg ở nội dung thi đấu Jiu-Jitsu. Một đòn đánh nhẹ nhàng tình cảm. Và Thanh Trúc đang làm gì đây? Cưỡi ngựa xem hoa anh em ạ. Cưỡi ngựa xem hoa. Đòn này thì chỉ khổ Đô Đạt của Nhân Lý thôi. Thanh Trúc đang lắng ngoáng ở khu vực bên dưới rồi, đang thực hiện những đòn đánh chân rồi. Vẫn tiếp tục là đòn đánh ở bên dưới. Chuyển lên phần trên rồi. Liệu Đô Đạt có thể chịu được những đòn đánh đầy sức nặng của Thanh Trúc hay không? Đô Thanh Trúc chuyển lên phần trên rồi. Chán phần dưới, chuyển phần trên rồi. Lại chuyển phần dưới rồi anh em ạ. Đô Thanh Trúc của chúng ta có trọng lượng 130 kg. Kiện tướng Jiu-Jitsu quốc gia và kiện tướng Jiu-Jitsu thế giới, huy chương vàng Jiu-Jitsu thế giới hạng 130 kg. Và ngày hôm nay Đô Đạt thì của làng thôn Nhân Lý của chúng ta đã rất bản lĩnh để lên nhận lời thách đấu trước người đẹp Thanh Trúc. Đô Đạt thực hiện một pha bốc một. Không được, Đô Đạt lại ăn no rồi, úp mặt vào sông quê rồi. Như vậy là trọng tài đã vỗ tay xuống thảm rồi. Mời quý vị các bạn cùng xem lại pha làm chậm này. Không khó để Thanh Trúc có thể đánh bại Đô Đạt, trai làng Nhân Lý ở trận thi đấu này. Chúng ta thấy được là sức mạnh ghê gớm của Thanh Trúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị các bạn.